táp rồi cả nhà ơi, thả lưỡi luôn nha. Lừa nè, cái nào ơi. Cá bị lớn. Trời ơi. Trời ơi. Cá bị lớn. Gãy gần câu luôn nè. Ôi ôi, con cá hết có biết con cá luôn à. Kỷ lục luôn. Trời ơi, dính con cá này là kỷ lục luôn. Đó giờ có ai câu dính con cá này chưa? Cả nhà, kia nè. Trời ơi, ngón tay cái. Nè, thấy không? Quá trời luôn, con cá hết cái biết rồi. Rồi luôn. Sáng nay thì con rồi. Giật hoài con lên vô lên nè mọi người. Cái này là con cá mình câu được nhỏ kỷ lục luôn nha. Rồi. Thôi, về cả nhà ơi. Quá trời.